Kêu gì dữ người ta. Thôi có. Có khi đánh lộng. Kêu luôn ra giúp cái đây. Chào đó. Chạy bơi đâu cũng bơi ngay mùa nắng không có chịu à. Bơi ngay mùa nắng mới chịu. Nắng chạy bỏ qua đây. Vậy xin phép đâu trời chở được hai người bỏ. Lần nữa là phải tè tè chứ rồi đã không? Chiếc xanh chạy dữ hơn à? Chiếc xanh này dữ hơn rồi. Rớt cái dặn. Trời ơi, chụp nè. Bóp ngỏng lại tí thôi. Dính lên. Đây. Tại vì tao quay lên.
kệ đó. Chỉ có tiếc nhỏ lên chậm hơn ta. Ủa, cái này dữ quá. Đi xuống lầu rồi chứ. Xuống sáng rồi. Đâu lúc kia trời. Phía bên này sẽ không lại rồi. Mua là thua, chạy xa xa. 24 chơi với 2 thì luôn. Nhạc rác rồi, không lên nước hay gì quá. Nó nói nhạc rác à. Có lên nước mà. Bên trên chạy xuống. Được rồi. Nhạc nhạc rác á. Ở trên chạy xuống là được. Ô, đổi chân dịch vô, tệ dữ nữa. Cái tàu đổi chân dịch đó là nãy chạy đâu có tệ dữ vậy. Rồi ra, rồi ba ra, ba đó đi. Rồi. Đổ ra, đi. Đổ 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 đi. Mua trúng báo hả? Trúng báo lắm. Đi chết tao. Nó qua ghe của chú bộ đây đi cột lại luôn. Kìa mà hút lại ở đâu? Bê quá. Chưa? Mẹ đi. Kìa mà hút lại. Vụt ra hả? Tưởng kìa mà hút lại chứ. À, hai ông kia kiểu cũng chưa thận à. Nó nhạc cái đó à. Tấm ảnh rồi. Vậy chứ ngờ nó mai đi vô rồi. Giờ sắm đóng rồi.
cái coi rút. Hay ông lên tới tiếp. Ô, chiếc này dữ ta. Cái 24 này chạy dữ quá. Lên sau nó bị gì á? Lấy cái máy đi chạy cá hàng ngày của mình ra chơi tiếp. Vô đây. Yep. Ừ, nó là ba lẻ lắm. Ăn đâu? Đi ba chậm. Chứ này nè, máy này đi ba chậm đi. Thôi quận ngay quận nữa chắc phải về chứ. Máy bỏ quên cái ghe qua chiếc xe bỏ dưới cầu quá. Không có gửi ai luôn, bỏ xe ông ta. Xuống đây, xuống đây. Đang chạy ngon bị gì vậy? Dụng ngỗng nữa hả?